Ở Đông Nam Á cũng có một eo biển và eo biển này thậm chí quan trọng không kém gì eo biển Hormuz. Và điều thú vị, đây lại là một điểm yếu của Trung Quốc. Chúng ta đang nói đến eo biển Malacca. Eo biển Malacca giống như một vết cắt giữa bán đảo Malai và đảo Sumatra. Nhìn thì nhỏ, thậm chí có đoạn hẹp đến mức tưởng như chỉ cần vài con tàu đứng chắn là hết cả đường, không có đường để đi. Nhưng chính cái eo hẹp này lại là nơi cả thế giới phải đi qua nếu muốn giao thương giữa Ấn Độ Dương và Biển Đông một cách thuận lợi nhất. Eo biển Malacca thì dài khoảng 800 km, kéo dài từ khu vực gần Singapore lên phía Tây Bắc tới gần Thái Lan. Về độ rộng thì cũng rất là chéo ngoe. Có đoạn rộng tới hơn 300 cây số, nhưng có đoạn hẹp nhất, cái chỗ gọi là cổ trai thì chỉ chưa đầy 3 cây số. Đó là khu vực gần Singapore. Và chính cái đoạn hẹp này mới là điểm khiến thế giới phải dè chừng, bởi vì tàu lớn đi qua phải di chuyển cực kỳ cẩn thận, gần như là xếp hàng nối đuôi nhau. Về mặt pháp lý và kiểm soát thì eo này thuộc về nước nào? Thì eo biển Malacca không thuộc về riêng bất kỳ một quốc gia nào cả, mà nằm giữa ba nước: Indonesia ở phía đảo Sumatra, Malaysia ở phía bán đảo Mã Lai và Singapore. Ở đây là tuyến hàng hải quốc tế nên theo luật biển, tàu thuyền các nước được quyền đi qua tự do, được gọi là quyền quá cảnh. Tuy nhiên, ba quốc gia này vẫn có vai trò cực kỳ quan trọng trong việc kiểm soát an ninh, chống cướp biển, điều tiết giao thông và đảm bảo an toàn hàng hải. Mỗi năm người ta ước tính có hơn 100.000 con tàu sẽ phải đi qua đây, tức là mỗi ngày sẽ có khoảng gần 300 chuyến và cứ mỗi vài phút lại có một con tàu khổng lồ đi qua. Chính xác là những con tàu khổng lồ, trong đó có những con tàu chở dầu dài cả trăm mét hay những con tàu container chất đầy hàng hóa. Mỗi chiếc có thể mang theo hàng nghìn chiếc container. Nếu bạn đứng ở đây một ngày thì bạn sẽ thấy nó có vẻ như là giống đường vành đai 3 Hà Nội giờ cao điểm, nhưng thay vì ô tô thì toàn là tàu mà thôi. Điều quan trọng nhất, đây là tuyến đường ngắn nhất để người ta lựa chọn. Vì nếu không đi qua eo biển Malacca, các tàu sẽ phải đi vòng xuống phía nam của Indonesia và đi qua những eo biển khác xa hơn, mất thêm cả nghìn cây số. Đường gần tội gì mà không đi. Và trong vận tải biển, mỗi cây số đều là tiền, nên eo biển Malacca gần như trở thành một lựa chọn bắt buộc. Chính vì vậy, người ta gọi eo biển Malacca là động mạch của thương mại toàn cầu. Không phải là ví von đâu, mà đúng nghĩa là như vậy, đúng theo nghĩa đen. Nếu mà chỗ này bị tắc, cả hệ thống sẽ bị ảnh hưởng ngay lập tức. Giờ hãy thử làm một vài phép so sánh giữa eo biển Malacca và eo biển Hormuz. Thì khi nói đến những cái điểm nghẽn trên thế giới, người ta thường nhắc đến eo biển Hormuz như một nút thắt cổ trai của dầu mỏ. Mỗi ngày khoảng 20 triệu thùng dầu đi qua đây, chiếm gần 1/5 lượng dầu tiêu thụ toàn cầu. Tức là cứ 5 thùng dầu trên thế giới thì có một thùng đi qua eo biển Hormuz. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở đó. Nếu eo biển Hormuz được coi là nơi dầu đi ra, thì eo biển Malacca được coi là nơi dầu đi vào. Và con số ở Malacca cũng không hề nhỏ, khoảng 16 đến 17 triệu thùng dầu mỗi ngày. Nghĩa là gần như toàn bộ năng lượng nuôi sống các nền kinh tế Đông Á đều phải đi qua cái eo biển này. Nhìn vào dòng chảy dầu qua eo biển Malacca thì quốc gia đang nhận nhiều dầu nhất hiện nay chính là Trung Quốc. Trung Quốc là một quốc gia ở khu vực Đông Á. Phần lớn dầu, khí, năng lượng để nuôi cả nền công nghiệp khổng lồ của Trung Quốc, từ những nhà máy, từ điện đến vận tải, đều đi qua eo biển Malacca trước khi vào Biển Đông, sau đó rồi ngược lên phía Bắc để cập những cái cảng của Trung Quốc. Bên cạnh Trung Quốc còn có Nhật Bản và Hàn Quốc, cũng là hai nền kinh tế mạnh ở Đông Á. Và hai nền kinh tế này có một điểm đặc biệt, đó là gần như không có dầu nội địa. Với Nhật Bản, có thời điểm khoảng 90% dầu nhập khẩu phải đi qua eo biển Malacca. Hàn Quốc thì cũng không khá hơn, thường trên 80 cho đến 90%. Và điều này khiến hai quốc gia này cực kỳ nhạy cảm với bất kỳ biến động nào ở eo biển Malacca. Vì chỉ cần cái tuyến đường qua eo biển Malacca gặp sự cố là năng lượng ở hai nước này và cả Trung Quốc nữa bị gián đoạn ngay. Bạn có thể hình dung như thế này cho dễ hiểu. Eo biển Hormuz giống như là vòi nước ở bể chứa dầu Trung Đông, còn eo biển Malacca là đường ống dẫn nước vào nhà máy ở châu Á. Cái vòi bị khóa thì không có dầu, nhưng nếu mà dầu đi qua được cái vòi này rồi mà đường ống bị chặn ở chỗ Malacca thì cũng không đến được nơi mà dầu cần. Và điểm nguy hiểm nhất là hai điểm này nằm cách nhau hàng nghìn km nhưng lại liên kết với nhau rất chặt chẽ. Chỉ cần chỗ này gặp vấn đề thì chỗ kia cũng bị ảnh hưởng. Vấn đề và ảnh hưởng. Vậy quốc gia nào chịu nhiều vấn đề và chịu nhiều ảnh hưởng nhất? Đó chính là Trung Quốc. Với Trung Quốc thì eo biển Malacca không chỉ là một tuyến đường mà nó trở thành một điểm yếu chí mạng. Trung Quốc hiện là nước nhập khẩu dầu lớn bậc nhất thế giới. Mỗi ngày họ cần rất nhiều dầu, cần hơn 10 triệu thùng dầu để nuôi nền kinh tế khổng lồ của mình. Và vấn đề thì nằm ở chỗ khoảng 70 đến 80% lượng dầu đó phải đi qua eo biển Malacca.
Không chỉ dầu đâu mà còn những cái loại hàng hóa khác. Người ta ước tính rằng khoảng quá nửa, cụ thể là 60% tổng thương mại của Trung Quốc từ nguyên liệu thô cho đến hàng xuất khẩu đều phụ thuộc vào tuyến này. Nghĩa là mọi thứ của Trung Quốc gần như là đều đi qua cổ chai Malacca. Nguy hiểm hơn nữa là Trung Quốc không kiểm soát được eo biển này. Trung Quốc ở tận phía xa, mà cái eo biển này nó nằm giữa Malaysia, Indonesia và Singapore. Những quốc gia có quan hệ phức tạp với các cường quốc khác và hình như là họ đứng gần Mỹ hơn là đứng gần Trung Quốc. Mỹ thì lại có một lợi thế cực lớn, kiểm soát biển rất là mạnh mẽ. Hải quân Mỹ có thể hiện diện ở bất kỳ nơi nào, bất kỳ lúc nào. Điều đó tạo ra một kịch bản mà Trung Quốc luôn phải nghĩ đến, đó là rủi ro. Rủi ro nếu mà chẳng may có cái xung đột gì ở đây thì eo biển Malacca có thể bị phong tỏa. Và Trung Quốc gọi đây là cơn ác mộng, một thế tiến thoái lưỡng nan, đi qua thì phụ thuộc, không đi qua thì không còn đường nào tốt hơn. Bây giờ hãy thử tưởng tượng một ngày xấu trời, một kịch bản tưởng như xa vời nhưng luôn được các cường quốc tính toán, bởi vì trên thế giới bây giờ không gì là không thể xảy ra cả. Ví dụ eo biển Malacca bị phong tỏa, có thể vì chiến tranh, vì căng thẳng quân sự hoặc một cái sự cố lớn khiến tàu thuyền không thể đi qua. Khi đó điều đầu tiên xảy ra không phải là thiếu dầu ngay lập tức, mà là tất cả tàu đều phải đổi đường. Những con tàu chở dầu từ Trung Đông sẽ phải vòng xuống phía Nam, đi qua những eo biển như là eo biển Sunda hoặc là eo biển Lombok, những tuyến xa hơn và phức tạp hơn rất nhiều. Nó giống như là những cái con đường mà lâu ngày nhiều người không đi, những cái con đường gần như là bị bỏ trống, bị bỏ hoang. Riêng cái việc chuyển đổi tuyến đã là một cú sốc lớn, bởi vì hành trình mỗi chuyến có thể dài thêm từ 1.000 cho đến 3.000 km. Với tàu dầu, điều đó đồng nghĩa với việc chi phí nhiên liệu tăng mạnh, lịch trình bị kéo dài và số chuyến vận chuyển trong tháng sẽ giảm xuống, bởi vì bây giờ đi đường xa hơn. Một chuyến dầu từ Trung Đông sang Trung Quốc có thể chậm thêm từ 1 tuần cho đến hơn 1 tuần. 1 tuần đến hơn 1 tuần nếu mà hàng hóa bình thường chúng ta đợi ship thì thôi, bảo cố mà đợi. Nhưng trong thế giới vận hành với kiểu đúng giờ từng phút như năng lượng thì đó là một cú trượt nhịp cực kỳ nguy hiểm. Thì cái hiệu ứng domino nó mới xuất hiện từ đây. Dầu đến chậm thì các nhà máy lọc dầu không có đủ nguyên liệu để vận hành tối đa công suất. Giá năng lượng bắt đầu tăng, điện, xăng, chi phí vận tải, cái gì nó cũng tăng. Các nhà máy sản xuất vốn phụ thuộc vào nguồn nguyên liệu và năng lượng ổn định thì cũng bị ảnh hưởng. Hàng hóa thì bị chậm trễ, các đơn hàng quốc tế bị kéo dài và cái chuỗi cung ứng vốn đã căng thẳng lại càng rối loạn hơn. Tác động ở đây thì không chỉ là một nước đâu, mà những cái nền kinh tế phụ thuộc mạnh vào tuyến đường này, trong đó có Nhật Bản, trong đó có Hàn Quốc, hay thậm chí là các nước ASEAN, trong đó có Việt Nam chúng ta cũng sẽ chịu ảnh hưởng. Thị trường tài chính cũng không đứng ngoài cuộc, nguồn cung mà gián đoạn thì giá dầu nó lại tăng cao, chúng ta thừa biết cái câu chuyện này rồi. Và đó chính là điểm đáng sợ nhất ở Malacca. Malacca không chỉ là một tuyến đường biển, nó giống như một cái công tắc của cả nền kinh tế trong khu vực, nhất là khu vực Đông Á và Đông Nam Á. Khi công tắc này chẳng may mà bị tắt đi thì không chỉ dầu bị gián đoạn mà cả hệ thống kinh tế, sản xuất, vận tải, tài chính đều bị chấn động. Chính vì vậy, không ai muốn những cái rủi ro xuất hiện ở eo biển Malacca cả. Vì không ai muốn rủi ro xuất hiện ở đây nên cái eo biển này cần phải được bảo vệ cực kỳ cẩn thận. Thế thì eo biển Malacca đang được bảo vệ như thế nào? Eo biển Malacca là một eo biển quốc tế và thực tế lúc này nó đang được kiểm soát bởi 3 quốc gia nằm dọc hai bên bờ, đó là Indonesia, Malaysia và Singapore. 3 nước này thì sẽ phải phối hợp với nhau để duy trì an ninh hàng hải và họ hiểu rất rõ nếu cái eo này có vấn đề, không chỉ thế giới mà chính họ cũng chịu ảnh hưởng nặng nề. Bảo vệ ở đây được hiểu là bảo vệ cho tuyến đường luôn thông suốt, an toàn cho tàu biển quốc tế. Một trong những việc làm quan trọng nhất mà họ vẫn làm đó là tuần tra chung. Hải quân và lực lượng bảo vệ bờ biển của 3 nước tuần tra liên tục, chia khu vực phụ trách rõ ràng nhưng mà vẫn phối hợp chặt chẽ với nhau. Ngoài tàu chiến, họ còn sử dụng máy bay, trực thăng, hệ thống radar để giám sát toàn bộ cái tuyến hải trình này. Nhờ đó, tình trạng cướp biển đã từng tồn tại và đã từng là vấn đề nhức nhối ở đây vào đầu những năm 2000 đã giảm mạnh đáng kể. Ở bên cạnh cái yếu tố quân sự, tức là bảo vệ bằng vũ trang, eo biển Malacca còn được bảo vệ bằng công nghệ và quản lý giao thông cực kỳ chặt chẽ. Ở Singapore, với vị trí cửa ngõ phía nam, cái vị trí mà tàu thuyền thường qua chỗ này thì đóng vai trò như một trạm điều phối trung tâm, sử dụng những cái hệ thống hiện đại nhất của mình để mà phân luồng. Các tàu đi qua phải tuân thủ hành lang hàng hải được quy định sẵn, giống như xe của chúng ta chạy trên đường cao tốc ấy, nó giúp giảm va chạm và giữ dòng lưu thông ổn định dù mật độ thì cực kỳ dày đặc. Ngoài ra, có những nước thì họ không trực tiếp đứng gác, ví dụ như là Mỹ, Nhật Bản hay Ấn Độ, nhưng những nước này cũng có ảnh hưởng nhất định đến an ninh khu vực. Họ cũng thường xuyên hiện diện ở Ấn Độ Dương, hỗ trợ giám sát, đảm bảo tự do hàng hải. Chính cái sự kết hợp giữa lưu lượng khu vực và sức mạnh quốc tế này
tạo ra nhiều lớp bảo vệ giúp eo biển Malacca dù là một điểm nghẽn đầy nguy hiểm vẫn hoạt động ổn định như một trong những tuyến hàng hải vận tải quan trọng bậc nhất ở trên thế giới. Như vậy là chúng ta thấy Trung Quốc phụ thuộc rất nhiều vào eo biển Malacca. Eo biển Malacca là một trong những điểm yếu của Trung Quốc. Thế thì Trung Quốc làm cách nào để giảm sự phụ thuộc? Các bạn có thể theo dõi trong một video tới cũng trên kênh Hải Thanh Story. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong các video kế tiếp. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.